Ba câu chuyện Giáng sinh ấm áp nên nghe. Mùa Giáng sinh, mùa của những trao gửi yêu thương, đã có những điều kỳ diệu xảy đến. Bên cạnh những niềm vui hòa trộn của không khí Giáng sinh, thật tuyệt vời nếu bạn dành ra ít phút thư giãn tâm hồn với những câu chuyện hay mùa Giáng sinh. Những câu chuyện có thể sưởi ấm cả trái tim lẫn tâm hồn bạn. Chuyện Con Yêu Mẹ. Câu chuyện rất ngắn nhưng đáng đọc bởi ý nghĩa mà nó mang lại. Những lo toan tất bật của cuộc sống thường ngày làm cho người mẹ trong câu chuyện mệt mỏi. Càng mệt mỏi hơn khi người mẹ ấy phải chuẩn bị nhiều thứ cho gia đình trong đêm Giáng sinh. Chính vì vậy, bà trở nên khó tính và cáu gắt với những đứa con của mình. Tuy nhiên, khi khám phá ra được thông điệp đằng sau sự hiếu động của các con, người mẹ vô cùng xúc động, nhận ra chúng yêu mẹ nhường nào. Tuy đã là ngày Giáng sinh và còn vài ngày nữa là đón năm mới, người mẹ mệt mỏi trở về từ cửa hàng sau một ngày làm việc dài đằng đẵng, kéo lê túi hàng trên sàn bếp. Đang chờ bà là đứa con trai tên David, lên 8 tuổi. Đang lo lắng kể lại những gì mà em nó đã làm ở nhà. Lúc con đang chơi ngoài sân, còn bố đang gọi điện thoại, thì Tom lấy bút chì màu viết lên tường, lên chính tờ giấy dán tường mới mà mẹ dán trong phòng làm việc ấy. Con đã nói với em là mẹ sẽ bực mình mà. Người mẹ than thở rồi nhớn lông mày. Bây giờ nó đâu? Thế rồi bà bỏ hết hàng ở đó, sải bước vào phòng của đứa con trai nhỏ, nơi nó đang trốn. Bà gọi cả tên họ của đứa bé, mà ở các nước phương Tây, khi gọi cả tên lẫn họ là thường thể hiện sự tức giận. Khi bà bước vào phòng, đứa bé run lên vì sợ. Nó biết sắp có chuyện gì ghê gớm lắm. Trong 10 phút, người mẹ nguyền rủa con là bà đã phải tiết kiệm thế nào và tờ giấy dán tường đắt ra sao. Sau khi rên rỉ về những việc phải làm để sửa lại tờ giấy, người mẹ kết tội đứa con là thiếu quan tâm đến người khác. Càng mắng mỏ con, bà càng thấy bực mình. Cuối cùng, bà ra khỏi phòng con, cảm thấy cáu đến phát điên. Người mẹ chạy vào phòng làm việc để xác minh nỗi lo lắng của mình. Nhưng khi nhìn bức tường, đôi mắt bà tràn ngập nước mắt. Những gì bà đọc được như một mũi tên xuyên qua tâm hồn người mẹ. Dòng chữ viết "Con yêu mẹ" được viết bằng một trái tim. Và giờ đây bao thời gian trôi qua, tờ giấy dán tường vẫn ở đó, y như lúc người mẹ nhìn thấy, với một cái khung rỗng treo để bao bọc lấy nó. Đó là một sự nhắc nhở đối với người mẹ và với tất cả mọi người. Hãy bỏ một chút thời gian để đọc những dòng chữ viết trên tường. Chuỗi ngọc lam. Đây là một câu chuyện rất nhân văn của tác giả Fulton Auler, được dịch bởi Nguyễn Hiến Lê. Các nhân vật trong truyện đều là những người tốt. Họ có tấm lòng nhân hậu, biết sống vì nhau và mang lại hạnh phúc cho nhau trong dịp lễ Noel, khiến cho không khí của kỳ nghỉ lễ tưởng chừng như cô quạnh và thiếu thốn bóng ấm áp và thân thương, chan chứa tình người.
Ngày cô bé Joan Grey đẩy cửa bước vào tiệm của Pierre Richer. Lúc ấy Pierre là con người cô độc nhất thành phố. Pierre đã được ông nội để lại cho một cửa tiệm bán đồ cổ. Trong cái tủ kính nhỏ xíu, anh chất đủ các thứ đồ kỳ cục. Vòng mề đay đeo vào dây chuyền có từ thế kỷ trước, nhẫn vàng, hộp bạc, ngọc thạch hoặc ngà chạm trổ, thương nhỏ bằng sứ. Buổi chiều mùa đông hôm đó, một em gái đứng áp trán vào tủ kính, trố mắt ngó kỹ từng vật cổ đó như muốn kiếm một vật gì. Bỗng em ngẩng đầu lên, vẻ khoan khoái, rồi đẩy cửa bước vào tiệm. Tiệm tối tăm mà còn bừa bãi hơn mặt tiền nữa. Có những ngăn tủ muốn sập vì chất quá nặng. Hộp đựng tư trang, súng lục không còn dùng được nữa. Đồng hồ chuông điện. Còn trên sàn thì chất đống, nào là giá để củi trong lò sưởi, đờn mandolin và những đồ cũ kỹ khó mà phân loại được. Pierre ngồi ở sau quầy, mặc dầu mới ngoài 30 mà tóc của anh đã hoa râm. Anh ngó cô bé. Em hỏi: "Thưa ông, con có thể coi chuỗi ngọc lam bày ở tủ kính không ạ?" Pierre kéo tấm màn, lấy chuỗi ngọc ra đưa cho cô bé xem. Những viên ngọc chiếu rực rỡ trong bàn tay xanh xao của anh. Em đỡ lấy, thốt nên lời khen: "Đẹp quá, xin ông gói lại thành một gói đẹp cho con." Pierre lạnh lùng ngó em. "Có ai sai em đi mua hả?" "Thưa không, con mua cho chị hai con. Chị đã nuôi nấng con từ khi má mất. Đây là lễ Noel đầu tiên chị em con được ở gần nhau. Con muốn tặng chị một món quà đẹp." Pierre nghi ngờ hỏi: "Em có bao nhiêu tiền?" Em mở khăn tay ra, đổ lên bàn một nắm bạc xu và bảo: "Con đã đập con heo của con ra đấy." Pierre Richer ngó em, vẻ trầm tư, rồi anh ý tứ cầm chuỗi ngọc lên, sợ em trông thấy giá tiền. Nói chẳng cách nào cho em biết được. Cặp mắt xanh đầy tin tưởng của em gợi cho anh nhớ lại vết thương lòng thời trước. "Em đợi một chút nhé." Rồi vừa nối húi làm một việc gì đó, anh vừa quay lại hỏi: "Em tên gì?" "Thưa Joan Grey." Khi quay lại thì trong tay anh đã cầm một gói nhỏ bao bằng giấy lụa đỏ và cột bằng một băng lụa màu xanh lá cây. Anh đưa cho em bé và bảo: "Này, coi chừng em đừng đánh rơi nhé." Em Doan mỉm cười rạng rỡ, chạy vụt về nhà. Anh nhìn theo, một nỗi bi đát mênh mông dâng lên trong lòng. Em nhỏ đó và chuỗi ngọc lam gợi lại một vết thương lòng không bao giờ lành hẳn của anh. Tóc em vàng như lúa chín, mắt em xanh như nước biển. Mới mấy năm trước, anh đã yêu một thiếu nữ cũng có mớ tóc đó, cặp mắt đó. Chuỗi ngọc đã tính để tặng nàng, nhưng một chiếc cam nhông trượt bánh trên con đường trơn trượt một đêm mưa đã làm tiêu tan ước mơ. Từ đó anh sống cô độc, ôn lại hoài nỗi khổ tâm. Anh ân cần lễ độ tiếp khách, nhưng ngoài công việc ra, anh thấy đời trống rỗng vô nghĩa một cách khủng khiếp. Lầm lì, không giao tiếp với ai. Anh ráng quên mà không quên được. Nỗi thất vọng như sương mù cứ mỗi ngày một dày đặc. Cặp mắt xanh của em Joan Grey
gợi cho anh hình ảnh người yêu. Vào dịp lễ này, khách hàng tới đông, người nào cũng bộc lộ niềm vui, làm cho anh càng đau lòng. Khách qua đường bước vào tiệm, chuyện trò, sờ mó các món đồ, trả giá lăng xăng. Đêm Noel đã khuya rồi. Khi người khách quý cùng bước vào, Pierre Richard thở phào nhẹ nhàng. Thôi thế là qua được năm nay. Nhưng anh đã lầm. Cửa thình lình mở ra, một thiếu nữ xông vào. Anh thấy nhói ở tim. Thiếu nữ có vẻ mặt quen quen, nhưng anh không nhớ rõ đã gặp ở đâu, hồi nào. Tóc cô vàng hoe, mắt xanh thăm thẳm. Cô im lặng lấy trong túi xách ra một gói nhỏ bao vội. Một thứ giấy lụa đỏ, lại có cả cái băng lụa màu xanh lá cây đã mở ra rồi, và những viên ngọc lam chiếu rực rỡ trên bàn. Chiếc chuỗi ngọc lam này có phải của tiệm ông không? Pierre ngước mắt lên nhìn cô, nhẹ nhàng trả lời: Phải. Phải ngọc thật không? Nhất định rồi. Không phải thứ ngọc quý nhất, nhưng ngọc thật đó. Ông có nhớ đã bán cho ai không? Bán cho một cô bé tên là Doan. Em mua để tặng quà Noel cho chị hai của em. Giá bao nhiêu? Pierre nghiêm mặt đáp: Tôi không khi nào nói giá tiền khách hàng đã trả cho tôi. Em Doan chỉ có một ít đồng tiền tiêu vặt, làm sao em có đủ tiền mua chuỗi ngọc này? Trong lúc đó, Pierre vứt kỹ lại tờ giấy lụa, gói lại chuỗi ngọc. Anh bảo: Em đã trả đắt hơn hết thảy các người khác. Có bao nhiêu tiền em đưa tôi hết. Hai người làm thinh. Cửa hàng bỗng tĩnh mịch lạ thường. Tiếng chuông từ một giáo đường ở gần đó bắt đầu đổ, văng vẳng đưa lại. Cái gói nhỏ đặt trên bàn. Vẻ thắc mắc dò hỏi trong cặp mắt thiếu nữ, và cảm giác hồi sinh kỳ dị dồn dập dâng lên trong lòng Pierre. Tất cả những cái đó đều là do tình yêu của một em nhỏ. Nhưng sao ông lại làm như vậy? Pierre vừa đưa gói nhỏ đó cho cô vừa trả lời: Hôm nay là ngày Noel. Tôi bất hạnh không có ai để tặng quà. Cô cho phép tôi đưa cô về nhà và chúc cô một lễ Noel vui vẻ với gia đình nhé. Thế là trong tiếng chuông đổ hồi, giữa một đám đông vui vẻ, Pierre Richard và một thiếu nữ mà anh chưa biết tên cùng nhau bước qua một ngày mới, đem lại nguồn hy vọng tràn trề trong lòng mọi người. Chúa Giáng sinh, quà tặng yêu thương. Vua August chỉ vì xứ Palestine muốn biết tổng số thần dân trong vương quốc của mình, ông ra lệnh mọi người phải đi đến thành Bethlehem để kê khai tên tuổi. Trong số đoàn người kéo đến đây có Maria và Joseph, là con cháu của vua David. Họ đến Bethlehem vào ban đêm, kiệt sức vì cuộc hành trình dài, không có đủ chỗ trong các quán trọ và các nhà dân cho một dòng người tấp nập đổ về theo lệnh của nhà vua. Mary và Joseph phải dạt ra ngoài ô thành Bethlehem. Ở đây họ tìm được một chuồng gia súc, nơi những người chăn cừu ở Bethlehem nhốt bầy gia súc của họ trong suốt mùa giông bão. Họ dự định ngủ qua đêm ở đây. Vào khoảng nửa đêm, những vì sao trên trời rọi ánh sáng xuống chuồng cừu, và Maria đồng trinh đã hạ sinh ra một bé trai. Bà quấn cậu bé trong lớp quần áo cũ, rồi đặt con vào trong máng cỏ.
thành phố Bethlehem bé nhỏ đang ngủ say trong thanh bình, không hề biết một biến cố trọng đại đã xảy ra. Những người đầu tiên nghe tin Chúa Giêsu ra đời là những người chăn cừu đang thức canh bầy cừu của họ. Một thiên sứ trên trời cao đã mang đến cho họ một tin vui nức lòng và báo cho họ biết họ có thể tìm thấy một hài nhi đang nằm trong máng cỏ. Cả bầu trời bỗng rực ánh hào quang từ trên thiên đường, tiếng nhạc vang lừng và một dàn đồng ca gồm các thiên thần cao giọng hát: sáng danh Thiên Chúa trên trời cao và trên trái đất, hòa bình và tốt lành sẽ đến với con người. Những người chăn cừu vội vã chạy về chuồng gia súc, tìm thấy Chúa Giêsu trong hình hài một đứa bé quấn trên người bộ quần áo cũ và đang nằm trong máng cỏ. Họ xưng tượng Chúa cứu thế mới ra đời, thưa lại với Giô-xép công chính và Đức Mẹ Maria thiêng liêng của điều họ đã nghe được và tận mắt nhìn thấy từ các vị thiên sứ. Sau đó, những người chăn cừu ra về. Trên đường về, họ vui sướng hân hoan và hết lòng ca tụng Chúa. Khi Chúa Giêsu ra đời, ở phương Đông xa xôi xuất hiện một vì tinh tú tỏa ra một ánh sáng đặc biệt. Nhìn thấy vì sao ấy, ba người đàn ông khôn ngoan biết rằng đấng cứu thế đang được mong đợi đã ra đời, và họ lên đường đi tìm Ngài. Ngôi sao đó chỉ đường cho họ đến Bethlehem, và họ tìm thấy Chúa Giêsu nằm trong máng cỏ. Ba người khôn ngoan bước vào lều, quỳ xuống dưới chân người mẹ và Chúa hài đồng. Nhã nhạc vang lên từ trên trời cao, những món quà bằng vàng rải xuống chân người, và không gian thơm ngát hương trầm.